Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với Vietnam Innovator. Ngày hôm nay thì sẽ có một khách mời rất là đặc biệt là anh Bùi Hải An, hiện nay là Phó Tổng Giám đốc của ngân hàng số Timo. Xin chào anh Hải An. Xin chào Miro, xin chào mọi người. Trước khi chúng ta bắt đầu trò chuyện ngày hôm nay thì team Vietcetera cũng chuẩn bị cho một cái bất ngờ là một cái trò chơi. Trò chơi đây là điền vào cái chỗ trống. Thì đối với cả em hôm nay thì cũng trò chơi này rất là mới. Thì hai anh em chúng ta sẽ phải cần show một cái gọi là teamwork. Có 5 đáp án khác nhau và chúng ta sẽ phải điền vào cái chỗ trống của các bạn team production đã chuẩn bị sẵn. Thì anh Hải An đã sẵn sàng chưa? Ok. Câu đây là theo Hiệp hội Ngân hàng Việt Nam năm 2022 giao dịch thanh toán không dùng tiền mặt tăng 85%. Về số lượng và về giá trị thì mình đang có hai số, đây là 85% với 31%. Thì thường là số lượng giao dịch sẽ tăng nhiều hơn và giá trị nó sẽ đi chậm hơn. Thì chắc là 85 là về số lượng và 31 là về giá trị. Vâng, ok. Và sau đó thì là câu thứ hai là trong đó thanh toán qua điện thoại di động hoặc là QR code hoặc internet tăng mạnh nhất về số lượng về giá trị. Đứng thứ hai là thanh toán qua, đứng thứ ba là thanh toán qua. Anh thì anh đang... Em nghĩ chắc là số 1 mạnh nhất là internet à? Sau đấy là điện thoại di động và QR code à? Internet chắc là cái tăng mạnh nhất. Còn lại thì QR code với lại điện thoại di động thì tùy cái định nghĩa. Mảng này là mảng chắc là anh phải biết rõ hơn em ấy nhỉ? Đúng, tại vì kiểu điện thoại di động nó khá là chung chung. Nếu mà gọi là điện thoại di động là mình đang nói về mobile money hay là nói về tất cả cái gì liên quan tới mà dùng được điện thoại. Nhưng mà về QR code thì Ok, rồi. Anh với anh cái này là số 4 này số nào? Ok, rồi, được nha. Đây anh trả lời đáp án của team Vietcetera thế nào? Ok, rồi. Theo Hiệp hội Ngân hàng Việt Nam năm 2022, giao dịch thanh toán không dùng tiền mặt tăng 85% về số lượng và 31,4% về giá trị so với 2021. Trong đó thanh toán qua internet tăng mạnh nhất về số lượng về giá trị. Đứng thứ hai là thanh toán qua QR code và đứng thứ ba là thanh toán qua điện thoại di động. Đó là câu trả lời. Bây giờ chúng ta thử xem là kết quả nó có đúng không này? Sai bét. Sai bét nhỉ? Cái đầu đúng. Cái đầu thì chỉ sai đấy nhá. Thanh toán qua QR là tăng mạnh nhất, sau đó mới là điện thoại di động và internet. Đúng là cái vừa rồi thì nó là một cái bất ngờ rất lớn là khi mà QR code là một cái tăng trưởng mạnh nhất và giá trị cao nhất. Thì vừa rồi cũng có một bạn của chúng ta là Bobby ở ngoài Hà Nội đi mua thịt ba chỉ ngoài chợ mà trả bằng QR code. Thì đúng là hiện tại thì Việt Nam cũng đang thay đổi theo cái xu hướng trả tiền thanh toán bằng QR code. Cách đây vài năm thì mọi người đều hình dung chuyện đấy. Khi mà Jack Ma qua Việt Nam tầm chắc khoảng 5 năm trước thì lúc đó tất cả cái ngành fintech và ngành về ngân hàng này kia thì mọi người hình dung là Việt Nam mình sẽ phát triển giống như Trung Quốc, sẽ có những ông ví điện tử rất là lớn, giống như bên kia sẽ là Alipay hoặc là WeChat Pay. Tất nhiên là có cái chuyện xảy ra với họ, nhưng mà ở Việt Nam mình thì mọi người hình dung là Momo, Zalo Pay, và thậm chí lúc đó còn chưa có hình dung là có sự xuất hiện của ông VNPay nữa. Nhưng mà tới thời điểm bây giờ thì nó lại một cái cục diện rất là khác. Các ví thì vẫn rất là mạnh, nhưng mà bên cạnh song song đó thì có VQR của NABAS là được cái sự hỗ trợ trực tiếp bởi các ngân hàng luôn, thì đã trở thành một cái thế lực rất là lớn. Thực ra là trong đợt công tác lần trước ngoài Hà Nội thì nguyên một tuyến phố mình đi là gần như mình không thấy Momo đâu cả. Trong Sài Gòn thì mình vẫn còn thấy rất là nhiều, nhưng mà ngoài Hà Nội thì gần như được thay thế bằng VQR, và đặc biệt là các ngân hàng lớn như là Techcombank, VIB, MB là họ chiếm lĩnh về câu chuyện là thanh toán qua QR code. Nhưng ví dụ kiểu QR code này thì như ở Trung Quốc thì nếu mà rõ ràng nếu mà chúng ta lấy như kiểu là WeChat Pay hoặc là Alipay thì họ đang gọi là dominate thị trường. Thì liệu ở Việt Nam với cái nhiều player như vậy thì nó là cái value tốt cho người dùng hay là cho thị trường, hay là nó lại đi ngược lại? Thì thực ra là trong cái 3-4 năm vừa rồi thì các ví và sự đầu tư từ rất lớn, đặc biệt là từ các quỹ quốc tế, thì mình hay nói vui là cảm ơn các nhà đầu tư nước ngoài đã giáo dục thị trường Việt Nam. Bởi vì là các ví họ tung rất là nhiều cái chương trình khuyến mãi cũng có, thu thập khách hàng cũng có, và họ làm cho cái việc thói quen xài QR nó trở thành rất là bình thường. Thì khi mà NABAS đưa ra việc QR cái đây 2 năm đó, thì cái việc gọi là adoption, cái việc mà bắt đầu thói quen sử dụng nó đã có sẵn rồi, và thậm chí là bây giờ nó còn tiện hơn, tức là bạn mở cái ứng dụng ngân hàng của bạn lên là bạn có thể thanh toán được, thay vì là bạn phải nạp tiền vào ví. Cho nên cái việc mà mọi người bắt đầu thói quen dùng Việt qua nó trở nên rất là thông dụng, thay vì chỉ có ví như thời gian trước. Đúng là chúng ta vừa nhảy vào một cái chủ đề nó không liên quan đến cái gọi là cái mà anh em mình đã chuẩn bị sẵn, đúng không? Nếu mà để quay lại cái việc là anh Hải An cũng là có một cái background rất là thú vị
Anh đã từng là một người mà có thể gọi là xây dựng một cái nền tảng công nghệ từ trước đây rất là nhiều năm. Anh là một founder cùng với cả một số các bạn là founder của Silicon Street ở Sài Gòn, và cũng là xây dựng một cái đội ngũ công nghệ rất là mạnh, trẻ và năng động. Có thể anh giới thiệu thêm một chút về cái hồi đó, lý do gì mà anh đi lập một cái công ty như vậy, và sau đấy thì cũng được nghe qua nhiều câu chuyện của đồng nghiệp cũ của anh thì cũng bỏ một công ty đó và break down nó xuống và đưa cho các anh em một cái mission mới. Thì anh có thể chia sẻ thêm về cái hồi đấy không? Thực ra là thời điểm này là đúng 10 năm trước là mình thành lập công ty Silicon Stretch Sài Gòn. Kể nhanh câu chuyện thôi thì thực ra Silicon Stretch Sài Gòn thành lập bởi ba người. Thì một bạn là James Chen, là bạn là người Singapore, thì bạn có một cái quỹ đầu tư nhỏ là Silicon Stretch ở bên Singapore. Thì trong cái quá trình mà bạn đi đầu tư angel ở các startup ở bên Singapore thời điểm đấy thì bạn phát hiện ra một cái nhu cầu rất là lớn là các startup đặc biệt ở Singapore thì họ có ý tưởng, họ có market, họ có nhiều thứ, nhưng mà họ lại không có đủ nhân sự về công nghệ để mà có thể xây dựng những cái sản phẩm đó ra, những cái MVP đấy, minimal viable product, cái danh từ được dùng cho bởi các công ty startup. Lúc đó thì bạn quen một bạn CTO của Silicon Stretch thời điểm đó là bạn Ken. Thì Ken thì với mình lúc đó cũng bắt đầu nhăm nhem một ý tưởng là mình làm gì đấy về công nghệ đi, sau khi tụi mình cũng vừa làm chung với nhau một cái startup khác là về đào tạo. Thì khi đó thì mình ba người ngồi lại và nói ok, mình làm một công ty gọi là Silicon Stretch Sài Gòn với mục tiêu là đi giải quyết cái nhu cầu hiện giờ của startup ở Singapore cũng như là trong khu vực, là làm sao để xây dựng những cái sản phẩm MVP để mà test thử thị trường, để mà đi gọi vốn, để mà đưa cái sản phẩm đó ra. Thì đổi lại cái value mình nhận được là ok, mình rất là thích những cái app. Lúc đó thì cái chuyện mobile app này kia ở Việt Nam cũng như trên thế giới là thành một cái rất là trend rồi. Thì làm sao mình có được cái cơ hội đấy? Thì đối với bản thân mình tại thời điểm đó thì nghĩ đơn giản là ok, như vậy thì mình được học một cái mới thì mình nhào vào mình làm, thì công ty mình start ra từ đấy. Thì sau khoảng 2 năm thì công ty cũng có được rất là nhiều dự án khác nhau trong khu vực, nên là total thì làm đâu đấy khoảng gần được 200 sản phẩm trong một cái thời gian dài là khoảng 4 năm. Nhưng mà sau 2 năm thì công ty roll lên được cái size là 150 người. Mình có một cái văn phòng rất là đẹp ở bên quận 7. Thì thậm chí là cũng hồi đấy có một số bài báo kêu là đây là văn phòng giống như là tương tự như Google vậy đấy. Quay lại thì cái mission của Silicon Stretch Sài Gòn thời điểm đó vẫn là kết nối cái cơ hội, là khi mà các startup họ có ý tưởng, mình làm được cái app cho họ, đồng thời tạo ra một cái sân chơi, tạo ra một cái cơ hội học hỏi cho các bạn ở Việt Nam để được làm app ở level quốc tế. Tại vì các app này sẽ được đi test ở không phải chỉ ở Việt Nam, không phải chỉ trong một cái khu vực nhỏ mà là hầu hết. Sau đó thậm chí mình còn làm những app mà đạt được tới vài triệu người dùng, thậm chí là xài cả trong một đất nước, ví dụ như ở Indonesia là cái app về taxi của mình đấy, Bluebird. Thì những cơ hội đấy thì đối với mình, bản thân mình thì mình nghiêng nhiều về lo về operation, lo về nội bộ, lo về con người, lo về culture. Thì mình rất excited về con đường đấy, là mình help được rất là nhiều bạn trẻ Việt Nam mà thực sự start được cái gọi là tham gia cái ngành gọi là làm app, đi theo cái xu hướng. Thực ra là Bluebird là vừa rồi em mới được có cơ hội sang Indonesia, và sang đấy thì gần như là xuống sân bay cái thì ai cũng sẽ nói với mình là cần phải download cái app Bluebird hoặc là Silverbird rồi là Goldenbird. Thì đúng là lúc đấy mình biết là cái độ lớn của họ như thế nào, gần như là họ chiếm lĩnh 100% thị trường. Và gần như là cái chỗ là uy tín nhất là vẫn là Bluebird. Thì đúng là nếu mà như vậy thì anh gọi là anh cũng đi đời đầu với cả Bluebird hồi đó. Dạ đúng rồi. Thì lúc đó là mình gần như là đi làm lại cái mobile app cũng như là nguyên cái hệ thống gọi xe đằng sau cho họ. Thì tất nhiên tới thời điểm này sau khoảng 6-7 năm thì họ có thể đã qua nhiều cái thời kỳ khác nhau rồi. Nhưng mà đó là một cái dự án rất là thử thách và cũng như là rất là thú vị cho cái team của mình tại thời điểm đó. Là lúc đó khoảng 10 mấy bạn là làm toàn bộ cái hệ thống đấy. Thì thực ra là các bạn cũng có được cái trải nghiệm tốt, là học được làm ở scale lớn. Và nó cũng là dẫn đến câu chuyện là khi mà Grab họ quan tâm đến việc mở một cái engineering center ở Việt Nam thì cái đội đấy trở thành là cái target của họ. Đấy thì chúng ta bây giờ đến cái việc là khi mà anh đã grow từ con số 0 lên đến 150 người trong vòng thời gian rất là ngắn, và cũng được tham gia những cái dự án gọi là cũng có tiếng nói ở trong khu vực chứ không chỉ là mỗi Việt Nam không. Nhưng mà sau đấy thì anh cũng đưa ra một cái quyết định là bây giờ là cái con đường, cái journey của anh em đến đây là kết thúc, và bây giờ sẽ phải tìm một con đường mới. Và cũng như anh nói là một phần là được Grab acquire để họ lập một cái engineering center tại Việt Nam. Còn các cái đội khác là sang 7-Eleven rồi là các cái tham gia vào các cái team khác. Thế thì hồi đó thì cái quyết định anh ra thì nó có khó. Hồi đấy là đã có tụ tập anh em như thế rồi, văn phòng thì đẹp, làm dự án cũng fancy.
nhưng mà lại quyết định một cái là mình sẽ đi theo những cái mission khác? Thì thực ra là trong cái quá trình mình làm thì mình phát hiện ra một điều là đầu tiên cái legacy xây dựng được ở Silicon Valley Sài Gòn là một cái brand, một cái talent brand. Là khi mà nghe tới Silicon Valley Sài Gòn thì từng như các bạn công nghệ hoặc là các bạn làm sản phẩm thời điểm đó đều biết hết, và rất là nhiều bạn muốn join vào Silicon Valley Sài Gòn để được có cơ hội để mà học, để mà được làm dự án, để làm sản phẩm. Và thực ra trong cái hành trình đấy, trước khi cái thời điểm mà kia nó xảy ra, mình đã phải trải qua cái chuyện mà các bạn move on next mission rất là nhiều. Either là các bạn mở công ty riêng của bạn làm founder, bạn làm startup, hoặc là thậm chí là các bạn được offer lương gấp đôi, gấp 3 để đi qua những cái gọi là startup to bự hơn. Tại thời điểm đấy thì Atlassian, Lazada, Tiki, những công ty mà họ lúc đó họ đi săn người, và Silicon Valley đã trở thành một cái target để đem người giỏi đi rồi. Thì bản thân mình lúc đó mình cũng đã xác định là mission của Silicon Valley là training ground, là một cái sân chơi, là một cái chỗ một cái trường để mà các bạn có thể graduate ra, và các bạn đã sẵn sàng để tham gia với các công ty công nghệ bài bản chuẩn mực, và các bạn cũng được săn đón. Thực ra là cái đó là cái mình nghĩ là tự hào nhất, là mình help được các bạn trở thành được săn đón, trở thành những talent để mà cho các công ty công nghệ khác. Mà tới thời điểm mà Silicon Valley mình dừng lại và mình chia ra, thực ra nó chỉ là một cách để mình make sure là mọi người có một cái hành trình đi tiếp theo. Tức là sẽ có một số bạn đã có những cái lựa chọn riêng, một số bạn thì vẫn đang làm những dự án của họ, thì mình muốn đảm bảo là cái dự án các bạn đang làm nó vẫn phải thấy được cái đoạn sau của cái hành trình. Và cái lý do lớn hơn nằm ở chỗ là bởi vì cái bản chất cái business model của Silicon Valley mình làm cho startup, thậm chí là mình làm những công ty lớn, nhưng mà chỉ xây cái đoạn đầu thôi, rồi sau đó mình phải hand over lại. Thì tới một cái thời điểm là các bạn hết cái để học rồi. Tức là ví dụ như là các bạn roll lên được 100.000, 500.000 khách hàng, nhưng mà các bạn không thấy được cái đoạn sau là 500.000 hoặc là 1 triệu hoặc là 2 triệu, 3 triệu khách hàng nó như thế nào. Hoặc là cái sản phẩm đó ra thị trường rồi, bắt đầu trong giai đoạn scale up rồi, thì thường các công ty họ sẽ kéo cái sản phẩm đó về, họ xây dựng cái team, và thậm chí là mình cũng phải giúp họ để xây cái team. Một số trường hợp là mình move các bạn đi theo các công ty đó luôn đó. Các bạn ở lại thì các bạn cũng bị một cái vấn đề là các bạn không thấy được cái next phase của cái việc làm sản phẩm nó ra như thế nào hết. Tức là các bạn làm app thì 2-3 tháng ra một cái app, thì chuyện đó làm khoảng 4-5 cái app là mọi người chán, và mọi người cũng sẽ bị một cái ceiling nhất định. Thì nó cũng là một trong những cái lý do là ok, như vậy thì những cái dự án lớn mà mình đang làm thì mình muốn sắp xếp để cho các bạn vẫn được tiếp tục đi theo con đường đó, và các bạn thấy được một cái gì đó, đi từ một cái sân chơi nhỏ ra một cái sân vận động nó to hơn, để mà các bạn có cái cơ hội và các bạn phát triển tiếp. Thì đó cũng là một cái lý do để mà mình sắp xếp mọi thứ theo hướng như vậy. Có rất là nhiều các bạn đi theo một cái team khác nhau. Bạn thì sang bên Grab, bạn Lazada, bạn thì thế này thì kia, thì có cái team khác nhau. Nhưng mà anh lại quyết định đi theo con đường là đi với 7-Eleven. Thì hồi đó thì tại sao anh lại coi cái đấy là cái sân vận động của anh, và tại sao anh lại tham gia và bỏ cái Silicon Street và đi theo 7-Eleven? Thì về lý do cá nhân thì một trong những cái quan điểm về phát triển sự nghiệp của mình đó là rốt cuộc cái công việc và cái vai trò hiện tại của mình giúp mình học được cái gì. Giữa những cái option đó thì mình thấy cái 7-Eleven nó có một cái mảng mới để mình học, đó là mảng retail. Chính xác hơn là retail tech, tức là mình làm công nghệ cho bán lẻ. Cái thứ hai là mình cũng được inspire bởi cái mission của cái team tech 7-Eleven cũng như là 7-Eleven Việt Nam. Bởi vì khi mà mình nhận được dự án đó thì cái mission là 7-Eleven là chuỗi cửa hàng tiện lợi lớn nhất thế giới, có mặt trên rất là nhiều nước rồi. Nhưng mà hầu hết các nước khi mà đem cái franchise đó về thì phía Nhật họ đều kéo theo cái 2 công ty công nghệ hàng đầu của họ là NEC và NRI để cung cấp thiết bị, để cung cấp phần mềm, để cung cấp hệ thống cho cái chuỗi 7-Eleven ở các nước đó để sử dụng. Thậm chí là họ chỉ train trên cái hệ thống đó thôi. Ở Việt Nam thì franchise owner mình là anh Henry, thì anh đã sắp xếp được để mà ở Việt Nam mình tự xây dựng, bởi vì anh tin là ở Việt Nam mình xây dựng một hệ thống tốt hơn. Thì đó là một cái niềm tin, đó là một cái vision. Mình buy in vào cái vision đấy, mình nhìn cái hành trình của Silicon Valley Sài Gòn, và mình cũng tin là ok, thì mình sẽ xây được một cái team có thể làm được một hệ thống công nghệ bán lẻ cho một cái chuỗi hàng đầu thế giới. Và thực ra là sau 1 năm rưỡi là mình làm được, và thậm chí làm ở một cái mức độ mà ở các nước khác, và thậm chí là ở công ty mẹ ở Nhật và cả Mỹ họ va, thì họ cảm thấy là wow, tại sao Việt Nam mình có thể làm ở một cái trong thời gian ngắn như vậy. Mỗi một team nói thẳng luôn là không có kiến thức gì về bán lẻ cả, nhưng mà mình vẫn ứng dụng những cái kiến thức về câu chuyện làm cho startup, là về MVP, iteration, mình thay đổi liên tục, mình cập nhật liên tục, thì mình vẫn launch được 7-Eleven ở Việt Nam. Và cái công nghệ đấy
là tương đương, và thậm chí một số phần nó còn hơn những công nghệ của các nước khác mà đã được cung cấp trong 20-30 năm vừa rồi. Và như mọi người cũng biết thì Nhật họ đi rất là sớm về công nghệ, nhưng mà họ cũng bị cổ lỗ sĩ theo chuyện đấy, tức là họ cũng cập nhật không nhanh được bằng mình. Ở mình thì mình đã xài cái máy mới hơn, thậm chí là ví dụ như cái máy tính tiền 7-Eleven là Việt Nam là một trong những chuỗi đầu tiên xài hệ thống Android để làm chuyện đấy. Mà như mọi người biết là Android thì mình có thể cập nhật rất là nhanh và mình bổ sung tính năng cực kỳ dễ, thay vì sử dụng như là Windows CE hồi trước. Thậm chí là mình làm được cái app về membership loyalty, và đến thời điểm bây giờ nó vẫn là một trong những app mà có cái tỷ lệ tích điểm cao nhất trong hệ thống luôn, bởi vì là mình tích hợp nó vào trong cái quy trình vận hành hàng ngày và đem lại những cái giá trị nó xa hơn cho khách hàng. Thì khi mà mình nhìn lại, mình connecting rồi đó, thì đúng là mình đã chọn đúng là mình đi học được về bán lẻ. Trong 2-3 năm mình làm với team 7-Eleven, mình học được nhiều thứ hơn ngoài câu chuyện là mình chỉ làm về công nghệ thôi. Nếu mà anh xem lại cả một cái quá trình của mình ấy, thì có vẻ như là anh đã chọn đúng con đường. Mỗi lần mà anh chọn con đường đó thì anh sẽ phải đánh giá những cái yếu tố gì. Hiện nay thì đúng là em có trao đổi rất là nhiều bạn, thì đôi khi bây giờ chúng ta đang đứng ở trước một cái quyết định là liệu đi con đường này hay con đường kia. Thì không biết là anh có những cái tips gì để cho mọi người có thể là hỗ trợ họ đưa ra một quyết định đúng để đi theo đúng con đường theo mong muốn của mình không? Thực ra bí mật ở đây là nếu mình không chọn đúng thì mình làm cho nó đúng. Tức là khi mà tại mỗi cái ngã ba, ngã tư, ngã năm thì mình chỉ có những cái thông tin tại điểm đó thôi. Thì tất nhiên nó sẽ có những cái yếu tố mình có thể ứng dụng vào, giống như nãy mình có chia sẻ là cái con đường tiếp theo nó cho mình học được cái gì, con đường tiếp theo nó có cho mình được những thử thách mới nào, challenge là gì, con đường đấy nó có phù hợp với cái mong đợi về mặt lifestyle của mình hay không. Thì ví dụ như là về chuyện lương bổng và thậm chí về chuyện gia đình, tại vì có những thời điểm mà là mình có con nhỏ thì mình phải dành nhiều thời gian cho con hơn, thì những thứ đó nó more về ticking the box nhiều, nên là cái này nó có ok, cái kia ok không. Nhưng mà again nó vẫn dựa vào cái intuition, nó là mình cảm thấy là mình cảm thấy là mình thích thú với nó, mình hứng thú với nó. Và tất nhiên không bao giờ là lựa chọn đúng 100% cả, đúng được 80% là tốt lắm rồi. Thì 20% còn lại là do mình tự xoay chuyển tiếp, trong khi mà mình đã rẽ sang rồi thì mình phải make it work thôi. Thì nên mới nói là nếu mình lỡ chọn chưa đúng lắm thì mình làm cho nó đúng, và mình cứ đi. Ví dụ như là nếu mà mình chọn mà mình thấy là 1 năm 2 năm nó không work thì mình lại shift đi hướng khác. Thì một bạn ra trường và hình dung là mình có 50 năm về mặt sự nghiệp của mình, thì thực ra là nếu mà rẽ nhánh là đi 1-2 năm nó cũng không vấn đề gì cả. Và thực ra là cái bí mật ở đây nữa là 1-2 năm đó, nếu mà bạn biết cách gọi là make best use out of it, tức là tận dụng nó, thì thực ra nó vẫn cho bạn học thêm được nhiều thứ mà. Thì đừng có lo lắng quá. Thực ra đặc biệt là các bạn trẻ thì các bạn mới xuất phát điểm thôi, các bạn mới có 50% trên cái quãng đường đấy thôi thì cứ cho mình phép mình thử sai học là được. Thực ra là liên quan đến cái việc này thì nó cũng hơi đi khác chủ đề của chúng ta ngày hôm nay, nhưng mà ví dụ như kiểu là khi mà các bạn tuyển dụng nhìn vào các cái CV và CV cứ 1-2 năm chỗ này, 1-2 năm chỗ kia, thì họ lại đánh giá là người này lại nhảy việc nhiều quá. Nhưng mà theo anh thì ví dụ trong Timo của anh chẳng hạn, khi mà anh tuyển dụng những cái nhân sự mới của mình thì anh nhìn vào cái CV các bạn nhảy cứ 6 tháng chỗ này, 1 năm chỗ kia, thì anh đánh giá như thế nào? Hay là anh sẽ prefer những bạn mà gắn bó lâu dài? Thực ra cái nào nó cũng có cái balance của nó cả. Tức là nếu mà bạn làm 4-5 năm trên một cái job và gần như không có sự thay đổi thì thực ra nó lại là một cái signal nó không tốt. Chứ không có nghĩa là bạn làm lâu một chỗ là tốt. Bạn làm lâu, nhưng mà thực ra là cái mình sẽ tìm kiếm ở đây là cái mức độ thay đổi về mặt là những cái thử thách bạn sẽ phải giải quyết hàng ngày, bạn có thay đổi theo thời gian hay không. Thường là mỗi 6 tháng, mỗi 1 năm thì bạn có nhảy qua một cái gì đó khác để mà bạn tìm kiếm cái chuyện đấy. Thì giả sử vẫn có những case là các bạn join một công ty 1 năm nhưng mà bạn không tìm được cái chỗ nào để có thử thách hơn thì bạn move on thôi. Và thậm chí là ở Việt Nam mình tại thời điểm này thì rất là nhiều cơ hội, cho nên cái việc mà thấy có một cơ hội tốt hơn để mà thử thách bản thân mình thì cái chuyện đó một cách nào đó mình cũng hiểu. Quan trọng là cái thái độ, quan trọng là cái self awareness của bạn là tôi làm chuyện đó vì cái gì, chứ không phải là tôi nhảy job bởi vì tôi thích nhảy job, tôi nhảy job bởi vì tôi nghĩ tôi đang phải tìm kiếm một cái tốt hơn. Tôi đã học hết rồi, tôi đã làm hết được những thứ có thể trong cái job hiện tại rồi, tôi đã nói chuyện, tôi đã tìm kiếm thử với sếp của tôi rồi, nhưng mà hiện tại bởi vì tính chất của công ty tôi không có cái cơ hội đó nên tôi đi tìm cái mới. Thì đó là một cái câu trả lời khi mà phỏng vấn nó sẽ đem lại cái kết quả tốt hơn. Thay vì là bạn chỉ nhảy bởi vì xu hướng, bởi vì bạn bè, bởi vì bị lôi kéo, và thậm chí bởi vì chỉ là lương thôi.
Nếu mà bây giờ chúng ta quay lại cái câu chuyện của Timo đi, tại vì là hôm nay là chúng ta đáng lẽ ra phải nói chuyện về Timo. Timo thì thực ra là em cũng theo dõi Timo một thời gian dài. Khi mà bắt đầu vào thị trường thì Timo gần như là dẫn dắt và là một người đặt một cái standard cho mobile banking hồi đó. Tuy nhiên là sau một cái thời gian xong rồi bị như kiểu là biến đi khỏi thị trường, nhưng mà thời gian vừa rồi, cách đây khoảng 6 tháng vừa rồi thì có vẻ như là Timo lại bắt đầu nổi dậy. Thì không biết là anh có thể chia sẻ là khi mà bắt đầu cái việc Timo thì anh làm những việc gì, cái giai đoạn mà mình tự nhiên là gần như là chìm xuống và bây giờ lại nổi lên thì có những cái gì đứng sau? Thì thực ra là một cách vô tình thì hôm nay là kỷ niệm 8 năm sinh nhật của Timo. Thì 8 năm cũng không phải là thời gian quá ngắn, cũng không thời gian quá dài. Nhưng mà nếu mà tính tuổi thật của Timo về mức độ phát triển và những thứ hiện tại đang đạt được thì chắc đâu đấy khoảng tầm 3 năm 4 năm. Thì Timo trải qua một đợt mình gọi là reborn vào khoảng 2 năm rưỡi trước, khi mà mình chuyển đối tác từ ngân hàng cũ sang ngân hàng mới hiện tại là ngân hàng Bán Việt. Thì thực ra là khi mà Timo launch vào năm 2016 là với một cái mission là làm sao để mình đưa một cái benchmark mới của về việc ngân hàng. Thì thực ra cái mission đấy tới bây giờ mình vẫn dùng cái mission đó. Thì tới ra thời điểm đó thì Timo làm những thứ rất là khác biệt. Ví dụ như là free hết, free chuyển tiền, free rút tiền, free không có tốn một đồng nào cả. Nhưng mà cái quan trọng hơn là xây dựng ra được một cái trải nghiệm trên mobile app về ngân hàng. Tại thời điểm đó các ngân hàng khác họ chưa làm được. Thì đó là cái mà gọi là setting standard hoặc là setting benchmark mình theo cách gọi của Timo. Vì có một cái giai đoạn là Timo đi tìm kiếm cái next step của mình thì nó cũng mất đâu đấy khoảng 2-3-4 năm để mà tìm được một cái đối tác phù hợp, tìm được một cái nhà đầu tư phù hợp, và thực ra là để xây dựng lại một cái đội ngũ nó phù hợp nhất cho cái mission của Timo đến bây giờ. Thì việc đấy nó cũng bắt đầu hoàn thành khoảng năm ngoái. Thì cho nên là giống như là Miro thấy gần đây là Timo bắt đầu quay trở lại bằng cái cách riêng của Timo thôi. Nếu mà anh nói về Timo thì Timo có cái gì mà là đặc sắc của Timo mà các cái đối thủ khác không có? Timo chú trọng nhiều hơn về trải nghiệm số của khách hàng hơn là những cái trải nghiệm offline, những trải nghiệm mà thực tế, mặc dù mình vẫn có, tức là mình là 90-10 thay vì các ngân hàng khác rồi họ sẽ phải rất là nhiều về trải nghiệm offline và một phần chỉ là online thôi. Và thực ra là về câu chuyện là xây dựng ứng dụng, xây dựng những cái gọi là dịch vụ số trên mobile app thì các ngân hàng khác họ đang làm rất là tốt bây giờ rồi. Thậm chí là mình phải nể phục về tốc độ là họ có thể làm những cái chuyện đó rất là nhanh ở những ngân hàng rất là lớn. Thì để giải thích thì nó rất là dễ, tại vì cái size của họ, cái lợi nhuận của họ, thực ra là với những ngân hàng mà gọi là top đầu Việt Nam thì lợi nhuận hàng năm của họ là 1 tỷ đô. Nếu mà họ chỉ dành 10% đầu tư cho công nghệ thôi, đó là 100 triệu. Thì 100 triệu đô ở Việt Nam mình bao nhiêu công ty đã gọi vốn 100 triệu đô. Thì cái khả năng để đầu tư cho họ nó đã kinh khủng hơn bất kỳ startup và fintech nào rồi. Thì cái việc mà họ có thể catch up được, tức là mình làm gì thì họ làm được chuyện đấy. Thứ hai là họ sáng tạo được, họ gọi là chuyển đổi số được thì nó nằm trong cái khả năng của họ rồi, tại vì họ có cái sự đầu tư cần thiết để làm chuyện đấy. Cho nên một cách nào đó về những cái tính năng cơ bản của một ứng dụng ngân hàng thì Timo gần như là ngang với các ngân hàng còn lại. Nhưng mà Timo khác biệt nằm ở chỗ là cái Timo đang chú trọng đến là cái mà hiện tại là các ngân hàng khác chưa làm, chứ không nghĩ là sẽ không làm. Timo đang chú trọng hơn về câu chuyện là giúp cho các khách hàng của Timo, đặc biệt là các bạn trẻ bây giờ, mình có thể gọi là millennial, Gen Z tùy thôi, nhưng mà hầu hết là các bạn bây giờ khi mà ra trường các bạn có thu nhập thực ra nó cũng rất là ổn, và Timo muốn giúp cho các bạn có thể quản lý được cái tài chính của bạn tốt hơn. Bởi vì cái mission của Timo là giúp cho khách hàng của mình giàu có hơn, tức là làm một ngân hàng giúp khách hàng giàu có hơn, thì nó cũng là một cái chuyện lạ ở Việt Nam rồi. Và Timo giúp thông qua chuyện là để giàu có hơn thì bạn phải quản lý được cái tài chính của mình trước đã, tức là bạn đừng có nghèo đã, đúng không? Thì đa phần các bạn trẻ bây giờ mọi người thường hay nói là tới cuối tháng là hết tiền xài rồi, tới cuối tháng là không biết tiền mình đi đâu cả, thì chỉ là đầu tháng cũng đã hết rồi, thậm chí là ủa sao em nợ thẻ tín dụng nhiều vậy, mình muốn để dành tiền để đi học, mình muốn dành tiền để chơi nhưng mà không cách nào để làm được hết. Thì Timo lắng nghe những cái nhu cầu đó và Timo tập trung đi giải cái chuyện đấy. Thì với cái tầm nhìn là thực ra là với cái sự phát triển kinh tế của Việt Nam thì cái nhóm trẻ đó càng lúc càng to ra. Dùng từ trẻ thì cũng không hẳn là những bạn mà có thu nhập tương đối ổn và các bạn cũng bắt đầu hưởng thụ cuộc sống thì càng lúc càng nhiều.
Thì làm sao mà team mobile origin để giúp được các bạn vẫn có thể hưởng thụ được cuộc sống nhưng mà vẫn bắt đầu quản lý được tài chính, từ đó mới bắt đầu giàu có hơn, mới bắt đầu có tích lũy được, mới bắt đầu để dành tiền được, mới bắt đầu lo được cho những cái kế hoạch nó dài hơi hơn, ví dụ như là mua nhà, mua xe, là lấy chồng, lấy vợ, có con. Thì Timo muốn đi theo cái hành trình đấy và Timo tập trung vào câu chuyện đó. Tuy nhiên song song với câu chuyện là vẫn cung cấp những cái dịch vụ và sản phẩm tài chính ngân hàng như các bạn khác. Ví dụ như kiểu em mà từ châu Âu về thì ở bên châu Âu thì họ cũng có những cái công ty mà cũng quy mô rất là to, hoặc là họ đi làm gọi là tư vấn tài chính cá nhân. Thì ở đây gần như là Timo đang thay thế cho một các bạn tư vấn viên ở bên đó. Ví dụ cái gặp khó ở bên nước ngoài nó là cái gì, là đôi khi chúng ta có tiền trên tài khoản và nếu mà giao dịch thì nhìn sẽ rất là rõ ràng về các báo cáo mình chi tiêu cho cái mảng nào mảng kia. Tuy nhiên là ví dụ như ở Việt Nam thì nó chưa hoàn toàn là cashless economy, thì nó vẫn cái phần cash nó khá là nhiều, nhưng mà cái chỗ đấy thì mình không track được. Thì hiện tại thì ví dụ Timo đang giải quyết vấn đề này như thế nào để chúng ta có thể có một cái bức tranh tổng thể về cái việc là chúng ta spending vào cái gì, đặt cái limit cho gọi là entertainment, rồi là cho ăn uống, rồi là chi tiêu du lịch. Thì không biết là mình sử dụng những cái gì để có thể là track được toàn bộ những cái chi tiêu đấy. Thì thực ra là ở các nước phát triển thì họ có cái nghề gọi là financial planner. Thì thực ra là các bạn đấy một phần là để thường là target những người có khá tiền rồi thì mới cần đi plan. Còn Timo đang nhìn tới là mình làm financial education và assistant để giúp cho các bạn hình dung, các bạn hiểu được và các bạn tự quản lý được. Thì đó là cái mà Timo đang hướng đến. Mình xây dựng ra những tính năng để mà đầu tiên là họ biết được là chính xác tiền họ chạy đâu. Thì đồng ý là ở Việt Nam mình cái cash nó vẫn còn rất là nhiều, tức là cái chuyện rút tiền ra các bạn phải có. Đối với những bạn mà đã muốn quản lý tài chính cá nhân rồi thì các bạn bắt đầu có những cái công cụ của các bạn. Thì đơn giản nhất là sổ ghi chép ra, hai là Excel, Google Sheet, ba là sử dụng những cái app mà về quản lý tài chính như là Money Lover, Misa này kia. Thì tùy theo cái mức độ các bạn cũng đã bắt đầu muốn có một cái công cụ rồi thì Timo đưa cái công cụ đó vào trong ứng dụng luôn. Và đặc biệt là những cái nào mà bằng những cái dòng tiền nào mà chạy qua Timo thì chắc chắn là Timo đưa ra công cụ để bạn phân loại được nó, bạn đưa nó về đúng chỗ. Thì Timo có cái sản phẩm là hũ chi tiêu, tức là các bạn có thể chia tiền mình thành từng hũ khác nhau cho những mục đích khác nhau. Thì có thể có hũ đó nó sẽ dành cho tiền để dành cho lâu dài một tí, ví dụ như là cuối năm đi du lịch, hoặc là đi mua cái xe mới, hoặc là cái tiền đó thì có thể là hàng tháng, ví dụ tiền này là tiền trà sữa nè, cái này là tiền ăn nè, cái này là tiền này để học tiếng Anh nhé. Thì cái việc phân chia đó thì mình cũng có những công cụ để nó giúp nó dễ dàng hơn. Ví dụ như chia tự động, nạp tiền tự động vô, tháng đó lương về nó cắt thẳng vào đó, thì bạn sẽ không có nếu mà bạn chỉ cầm một cái cục tiền trong cái tài khoản thanh toán của bạn thôi và cái thẻ nó cứ quẹt được trên đó thì bạn khó kiểm soát lắm. Nhưng mà nếu mà tiền lương về nó đã cắt đi rồi thì nó dễ dàng hơn, tức là bạn tự kỷ luật với mình. Thì đó là một trong những cái công cụ mà Timo đưa ra. Hai là Timo có những báo cáo, ví dụ như một cái giao dịch mình xài thì mình sẽ phân loại được nó, thì mình gọi là đánh cái tag chi tiêu vào. Thì cái tag đó có thể là shopping, cái tag đó là bất kỳ cái gì, thậm chí bạn có thể tạo được những cái tag của riêng mình, thậm chí là chia thành thương một con này kia nọ, nếu mà bạn muốn thực sự rất là chuyên nghiệp. Y như là một cái ứng dụng về kế toán luôn. Song song đó thì Timo vẫn hướng đến câu chuyện là làm sao mọi thứ nó tự động hóa, nó dễ hơn. Mình vẫn dùng những công nghệ như là machine learning này kia để giúp bạn phân loại được. Đặc biệt là những cái giao dịch nào cứ lặp tới lặp lui thì bạn không phải làm nữa, Timo làm giùm bạn luôn. Thì mình làm cho cái việc quản lý tài chính nó, đầu tiên là nó sẽ phải được educated, tức là bạn aware là bạn phải làm chuyện đó, bạn hiểu bạn làm chuyện đó. Hai là làm chuyện đó một cách nó dễ dàng, và Timo support một phần, làm giùm bạn một số thứ và hướng dẫn bạn một số thứ, share cho bạn một số thứ, để làm sao mà bạn again cuối cùng mục tiêu vẫn là cuối tháng bạn còn tiền nè. Hoặc là Timo giúp cho tôi thực ra là đạt được cái mục tiêu tôi về mặt tiền bạc tôi đã đặt ra từ hồi đầu năm, đầu tháng này. Nếu mà anh có thể chia sẻ thì thật ra là như đợt vừa rồi em cũng có xem một cái bộ phim ở trên Netflix, thì họ cũng nói về câu chuyện khi mà chúng ta sử dụng các cái công cụ số như thế này để chi tiêu rồi là thế này thế kia, thì sau một thời gian thì mình sẽ nhìn thấy là cái bức tranh của mình hàng ngày mình làm gì, đi đâu làm gì, mua gì và kinh tế bao nhiêu, thì gần như là ví dụ như Timo sẽ nắm rõ rất là rõ về từng user một. Thì lúc đấy thì gần như là Timo sẽ nắm toàn bộ, nghĩa là từ sáng khi mà dậy đến khi mà tối mình về đến nhà, thì gần như là cả một cái quá trình đấy mình sẽ biết là bạn làm ở đâu, ăn gì, tiêu bao nhiêu, gặp, thậm chí là có thể gặp ai. Thì không biết là mình giải quyết những cái vấn đề như thế nào để có thể tránh, tại vì trên Netflix có cái bộ phim đấy có thể xem là nó cũng liên quan đến cái phần security và privacy.
Thì thực ra là cái từ đúng của nó là ethical. Tức là cái lằn ranh về câu chuyện là đạo đức của mình ở đây tới mức nào. Thì trong đạo đức nó sẽ chia ra là về privacy, tức là có những thứ riêng tư của khách hàng thì mình phải lựa chọn là cái gì mình cần để mình giúp được họ. Hai là nếu mà mình không cần thì làm sao mình sẽ không bao giờ phải đụng đến. Ví dụ như là Timo là một trong những ứng dụng mà không bao giờ muốn, trừ phi bắt buộc là bật cái location lên, bất khả kháng lắm mình mới phải bật, tại vì location là một cái thứ rất là privacy, mình không muốn đụng đến chuyện đó. Hai là đồng ý là Timo có những thông tin về chuyện tiền bạc do bạn tự đưa vào hoặc Timo suggest và bạn đồng ý. Thì mục tiêu của nó, mình chỉ lấy những data để quay ngược lại là giúp được cho khách hàng thôi. Mục tiêu để bạn làm gì đó là Timo sẽ giúp cho bạn có một cái báo cáo nè. Đó, thì lúc nào cũng đặt câu hỏi là cái data này mình sẽ làm gì cho khách hàng, data này mình làm gì cho khách hàng. Thì nên hầu hết các công ty đều đang nói là ok, big data, bạn có data khách hàng nhiều thì bạn sẽ làm được nhiều thứ trên đó. Như là một cái doanh nghiệp, như là một công ty thì Timo vẫn phải đặt cái câu hỏi là với những cái thông tin này thì mình làm được gì cho user, mà mình làm được gì cho business của mình. Thì cái khác biệt của Timo, nếu mà quay lại hiện tại mà câu hỏi trước á, thì Timo đã set ra một trong những cái principle hiện tại của mình là chắc chắn Timo sẽ không bao giờ là lending led hết, tức là mình sẽ không bao giờ đi cho vay để mà phát triển. Tại vì Timo đang hiểu là phải làm một thứ gọi là responsible finance, tức là tài chính có trách nhiệm. Thì một trong những câu chuyện có trách nhiệm đó là nếu mình đã cho vay thì mình phải làm sao cho nó có trách nhiệm nhất có thể. Tức là lãi suất nó phải hợp lý, làm sao thông tin nó phải transparent, làm sao nó phải rõ ràng cho khách hàng. Thì hiện giờ ví dụ như là cái thẻ tín dụng của Timo đi, thì Timo cũng làm rất nhiều thông tin trên đó so với những cái thẻ khác, để mà khách hàng họ sử dụng thì họ cũng biết được là tôi đang xài bao nhiêu rồi, lố hay không này kia nọ. Thì nếu mà đã đụng đến thì mình phải make sure là nó transparent, nó phải minh bạch. Thì cái cách mà Timo hướng đến là xây dựng những cái boundary đó, xây dựng những cái hàng rào, trong Timo thì gọi là guardrail, để make sure là mình không có vượt qua, make sure là mình làm sao mình bảo vệ được khách hàng. Được cái là trong team cũng có những bạn rất là strongly believe là khách hàng là trên hết, và mình làm sao mình protect được khách hàng, thì cái conversation lúc đó nó luôn balance là như vậy. Thì quay lại cái câu chuyện đầu tiên là về chuyện ethical, tức là nếu mà mình cảm thấy cái đó là không ethical thì mặc dù là có thể very good business sense, chẳng hạn như là mình cho vay lãi suất cao thì mình kiếm được doanh thu rất là nhiều, nhưng mà nếu mà nó không ethical thì phải chặn lại. Nếu mà bây giờ chúng ta so sánh về cái việc là cái thị trường ở Việt Nam đi, thì hiện nay thì nếu mà để ý thì tất cả các ngân hàng đều có một cái gọi là cái đơn vị ngân hàng số của mình, và gần như là họ cũng xây dựng, thậm chí nhiều ngân hàng họ có multiple digital bank. Nếu mà so sánh với cả Singapore thì anh cũng ở Singapore, hiện nay em đang ở Singapore, thì bên đấy xin một cái license cho digital bank nó không phải quá khó khăn. Tất nhiên là nó sẽ mất nhiều thời gian, gần như là như CPR vậy, nhưng mà nó vẫn xin được. Thì không biết là nếu mà theo đánh giá của anh thì nếu mà bây giờ ngoài cái việc là ngân hàng số của các ngân hàng to thì nó còn có chỗ, có room cho các cái player mà chỉ là purely digital bank hay không? Như nãy mình chia sẻ thì thực ra các ngân hàng to ở Việt Nam thì cái gọi là mobile banking, digital banking của họ, hay chính xác hơn là dịch vụ ngân hàng điện tử, thì nó phát triển theo cái size và cái nhu cầu khách hàng của những ngân hàng đấy thôi. Tức là nếu mà họ có vài 50 triệu khách hàng và số lượng tiền gửi rất là lớn như vậy thì cái nhu cầu bây giờ vẫn đang là tôi phải giao dịch được mỗi lúc mọi nơi, thì anh phải cho tôi một cái app hoặc là một cái trang web để có thể làm được chuyện đó tiện nhất. Tôi cần tính năng này tính năng nọ, thì ngân hàng họ vẫn đi làm, phải cung cấp những dịch vụ đó như là một phần trong một cái bộ sản phẩm dịch vụ của một ngân hàng truyền thống. Thì Timo bởi vì là xuất phát điểm là ngân hàng số, cho nên là Timo giảm bớt được cái phần gọi là những cái dịch vụ offline, và Timo tập trung trong một số lượng dịch vụ nó giới hạn lại. Thì khi mình làm ít thì mình làm sâu. Đó là nếu mà thực ra câu chuyện là làm personal finance như hồi nãy mình có chia sẻ, quản lý tài chính cá nhân, thì Timo có thể có nhiều thời gian hơn, có nhiều nguồn lực hơn để đầu tư cho nó sâu xuống. Thì đó là quay lại là cái để mình có thể cạnh tranh được với họ. Đó. Và again, thực ra là Timo cũng hiểu được là thực ra là các ứng dụng khác, các ngân hàng khác thì họ đang đi rất là nhanh rồi, và thậm chí là họ còn có thể vượt qua mình rất là nhiều. Thì nó quay lại câu chuyện mà cái mission của Timo là setting benchmark for modern banking, tức là làm sao mình đưa ra một cái chuẩn mực của một cái ngân hàng số thế hệ mới. Thì thực ra modern banking nó sẽ thay đổi theo thời gian. Thì với cái tầm nhìn khoảng 10-15 năm tới trở thành top bank ở Việt Nam thì Timo sẽ luôn đặt câu hỏi là tại thời điểm này cái gì nó gọi là setting benchmark, và cái gì mà là mình làm và các ngân hàng khác họ sẽ phải chạy theo, thì đó gọi là setting benchmark. Nhưng mà được cái là mình sẽ phải set benchmark chỗ này, xong mình đi phải set benchmark thêm những chỗ khác nữa. Tức là nó là một cái động lực thúc đẩy để mình luôn phải sáng tạo, mình luôn phải đưa ra một cái chuẩn mực mới về ngân hàng.
Đó. Tất nhiên là các ban khác họ vẫn có đưa những cái chuẩn mực riêng của họ và mình cũng phải follow theo. Nếu mà cái đó là một cái gọi là chuẩn mực của thị trường thì tất cả mọi người đều phải chạy ngang hàng nhau hết. Câu hỏi ở đây là có những điểm nào mình có thể đi chạy trước để làm tiên phong để mình đưa ra được cái chuẩn mực hay không, thì đó là cái cách mà Timo đang nhìn về câu chuyện là làm sao để cạnh tranh, làm sao để phát triển, làm sao để luôn sáng tạo nhất có thể. Thực ra đây cũng dẫn đến một cái câu chuyện mà đợt vừa rồi, trong thời gian vừa rồi em cũng gặp gỡ rất là nhiều các cái lãnh đạo khác nhau, thì nó có hai cái hình gọi là cách nhìn về vấn đề. Thì có một số các anh thì lại đi theo cái cách là ví dụ như ông công nghệ lớn đã làm chưa, ông Google, Meta rồi Amazon họ làm chưa, nếu mà mình làm thì sẽ như thế nào, impact đến business của ta sẽ như thế nào, và họ sẽ không đi theo cái hướng là chúng ta cần phải làm một cái gì đó mà chưa ai từng làm trên thế giới. Thì nó là hai góc nhìn như vậy. Thì không biết là anh là người như thế nào, anh là người lãnh đạo như thế nào, đi theo hướng nào? Ở Timo mình cũng như các bạn lãnh đạo khác trong Timo thì nghĩ theo hướng là cái gì mình có thể thử nghiệm được tại bây giờ để tạo ra một cái trải nghiệm mới. Tức là cái đó có thể nó đã được các ngân hàng khác, các công ty công nghệ khác, công ty tài chính khác họ đã dùng rồi, nhưng mà đối với tập khách hàng của mình thì họ chưa được trải nghiệm chuyện đó. Thì mình làm sao mình thử nghiệm nhanh nhất có thể. Bởi vì Timo vẫn là một startup, Timo mặc dù là fintech nhưng mà cái lợi thế của mình là mình làm nhanh và mình thử được. Thực ra Timo set target thường là 1 đến 2 tháng là phải ra được một cái experiment. Nếu mà mình đã chọn được là mình phải thử chuyện đấy. Thì đối với Timo là thử nhiều thì sẽ phát triển, tức là evolution thay vì revolution. Tức là mình cứ evolution, mình cứ tiến hóa liên tục như vậy, thì thông qua những cái tìm tòi, thử nghiệm, test, work thì mình bắt đầu mình scale lên, work thì mình scale lên. Thì đó là cái, thì mình vẫn phải đi học hỏi để mình có thêm ý tưởng, mình có cái nhu cầu thực tế từ thị trường, có những cái xu hướng mình vẫn phải đi tham khảo hết thôi. Nhưng mà nó sẽ không đặt câu hỏi là có ông nào làm chưa, mà với cái nhu cầu của khách hàng đó, với cái pain point của họ, với cái vấn đề mà họ đang gặp phải, mình có thể giải cái chuyện đó bằng cách nào khác hơn hay không. Thì đó là cái cách mà Timo tiếp cận. Bây giờ ví dụ trong nội bộ công ty ấy, thì em cũng được nghe một số người mà bảo là đi uống bia với anh thì sẽ được nghe rất là nhiều các cái phân tích về các cơ hội mà có thể làm được. Thì không biết là trong công ty thì ai là người định hướng cho những cái experiment mới, ai là người gọi là tạo cái động lực cho các bạn để đi theo được. Tại vì mỗi một experiment sẽ có người ủng hộ, có người phản đối. Thì làm sao mà anh quản lý được cái việc đó, làm sao anh gọi là truyền cái thông điệp để cho các bạn cùng đi theo cùng một hướng được? Thì quay lại một cái leadership principle mà Timo đã áp dụng, thực ra là bản thân mình và các bạn C-level khác, mình có một cái slide nó sẽ có hai level, một là level sponsor, một level là driver. Thì sponsor, ví dụ như ở đây mình ở vai trò là mình sẽ là sponsor và cái phần đó là về sản phẩm đi, thì các bạn head một cái sản phẩm hoặc là bạn product manager sẽ là driver. Thì cái cách nhìn về mặt leader ở đây tức là mình làm sao mình lead được các bạn, nhưng mà mình chỉ mang tính chất là một là mở ra, tức là show cho các bạn thấy đây là những cái nên nhìn vào nè, rồi các bạn sẽ là người đưa ra cái execution plan. Và thậm chí là cái tôn chỉ của mình là làm sao các bạn as a driver, các bạn phải run with it, tức là các bạn phải tự làm được, các bạn phải tự lo chạy được, các bạn phải tự suy nghĩ được. Thì mục tiêu của mình là show ra cái định hướng, show ra cái seeing the same thing, tức là làm sao mà mọi thứ nó các bạn thấy được những thứ mà không phải chỉ trong lĩnh vực trong cái mảng của bạn. Ví dụ như bạn làm sản phẩm thì bạn thấy tài chính nó như thế nào, grow như thế nào, customer như thế nào, thì make sure là các bạn phải có những thông tin đó. Nhưng mà các bạn sẽ phải chọn được chuyện là ok, tôi sẽ muốn giải chuyện này nè. Thì lúc đó ở vai trò của mình thì mình sẽ gọi là box holes. Box hole ở đây có nghĩa là mình sẽ nhìn trong cái plan của bạn, nhìn trong cái cách tiếp cận của bạn, thì mình thấy hỏng chỗ nào mình chọt vào. Để làm gì? Để bạn có thể improve nó lên đó. Nhưng mà cuối cùng cái trách nhiệm run with it, cái trách nhiệm mà để execute nó vẫn là của các bạn. Và khi các bạn làm thì các bạn sẽ share ngược lại là feedback lại cho là ok, em làm thì em thấy vậy nè, em làm thì kết quả ra đây, data nó là như vậy, khách hàng phản hồi như vậy, thì các bạn feedback lại rồi mình cùng review với các bạn là ok, như vậy thì mình thử này đi, hay là đây là những cái hướng nè, thì các bạn quay lại nó là một cái loop. Thì đó là cái cách về câu chuyện là mình nhìn góc độ là leadership, là hầu hết công việc đều nằm ở cái tầng driver hết, các bạn là người drive. Và mình làm sao để make sure là mình provide được những cái thông tin, resource và setup cần thiết để làm sao mà bạn có thể execute được. Thật ra đây cũng em tò mò thêm một cái việc nữa là em đã từng có trải nghiệm là làm một công ty, họ sẽ đưa ra một số quyết định dựa trên một số gọi là feeling. Nhưng mà có một số công ty nó chỉ là 100% dựa vào dữ liệu. Thì không biết là bên mình liệu nó như thế nào, là các cái quyết định mình đưa ra là mình sẽ dựa trên 100% trên dữ liệu, hay là mình có thể dựa vào một số các cái gọi là feeling của lãnh đạo. Thì đối với Timo thì Timo sẽ không có dùng từ là data driven, Timo sẽ dùng từ là data informed. Data, dữ liệu nó là một trong những cái feedback, trong những cái thông tin để mà mình ra quyết định thôi. Thì nó còn những cái thông tin khác nữa
ví dụ như là phản hồi của khách hàng là gì, ví dụ như là cái này về mặt operation ở đây như thế nào. Tức là khi mà ra quyết định thì mình muốn là everything on the table, nên là make sure là context nó phải đầy đủ để team có thể make được một cái decision. Và thực ra là cái feeling ở đây là feeling của các bạn nữa. Tức là đặc biệt là có rất là nhiều, quay lại cái cách bên Timo đang tiếp cận là Timo thử rất là nhiều experiment. Thì experiment không có data. Ví dụ như để launch thử một cái tính năng đó thì không có cái data nào hết để mà backup. Mình lấy một ví dụ rất là rõ là Timo vừa launch ra một cái tính năng nghe thì rất đơn giản thôi, tức là cho phép những bạn Việt Nam ở nước ngoài có thể dùng số điện thoại nước ngoài để đăng ký tài khoản Timo. Tại vì có một cái nhu cầu đó, tức là có nhiều bạn nói là các bạn đi du học, các bạn đi làm nhưng mà các bạn mất số Việt Nam rồi. Các bạn vẫn còn căn cước, vẫn còn passport, nhưng mà các bạn mất số Việt Nam, nhưng mà hầu hết các ngân hàng Việt Nam đều chỉ cho số Việt Nam đăng ký thôi. Thì Timo sau khi nghiên cứu là ok, về mặt quy định không có cấm chuyện đó, thì bây giờ mình cho dùng cái số điện thoại nước ngoài để các bạn đăng ký. Thì khi mà quyết định làm chuyện đấy thì cái data nó sẽ không có, tại vì mình phải làm mình mới có data. Tức là mình chỉ có một vài cái comment từ các bạn là ok, em ở nước ngoài em mở tài khoản Timo được không, thì mình dùng cái đó nó vẫn rất là feeling, tại vì data nó không đủ. Thì mình dùng cái feeling của các bạn, phía product là bạn nói là ok, đây là cái nhu cầu này thôi mình làm đi. Thì đứng từ góc độ lãnh đạo thì mình cũng empower các bạn, ok như vậy thì mình cần thêm cái gì để mình make sure là mình làm được, đi check regulation, đi implement nó như thế nào. Thì mọi thứ trên bàn rồi thì gần như là cái decision nó thuộc về bạn đó và team. Mình chỉ bóc hole thôi, tức là mình bỏ thêm những cái dữ kiện khác vào. Nếu mà anh so sánh, tại vì hiện nay thì ví dụ như kiểu là Việt Nam thì là xét ở góc độ khu vực thì trong những cái báo cáo của Google, Bain, Temasek rồi các thứ thì Việt Nam cũng đang là gọi là đang trong cái mảng digital economy thì cũng đang có một cái vị trí rất là quan trọng, và gần như là các cái nhà đầu tư nước ngoài họ cũng đang nhìn vào Việt Nam rất là nhiều. Cái mảng fintech hoặc cái mảng ngân hàng tài chính thì cũng là đang được coi là unbanked thì nhiều, space và room cũng rất là cao. Thì theo anh đánh giá thì ở đây thì làm sao chúng ta có thể tận dụng được cái việc đó? Liệu made in Việt Nam, người Việt Nam làm cho thị trường Việt Nam hơn, hay là chúng ta cần phải có những cái bạn bè quốc tế nước ngoài vào để đóng góp cùng? Cái made in Việt Nam ở đây thì chắc chắn là sẽ là made in bởi chất xám Việt Nam rồi. Tại vì kể cả những cái bạn nước ngoài vào thì họ, đó là những cái công ty công nghệ lớn mà vào Việt Nam tới thời điểm này thì gần như họ đều phải xây đội ngũ người Việt hết. Nó không phải về chuyện là vận hành hàng ngày ở local, mà là kể cả đội ngũ công nghệ cũng sẽ là người Việt. Tại vì người Việt mình đã đủ level để có thể xây ra rất là nhiều cái sản phẩm đủ tốt và đủ cạnh tranh thị trường. Đặc biệt là trong khu vực này, thực ra là ở bên Singapore mình cũng quen rất là nhiều bạn engineer mà đang làm ở các top technology công ty bên đấy. Thậm chí là có những bạn đi move on, những bạn mình trước đây là làm với mình ở Sài Gòn thì có rất nhiều bạn đi Singapore, có nhiều bạn qua được tới Úc, có nhiều bạn qua được tới Mỹ. Thì các bạn vẫn đem cái chất xám Việt Nam đi. Thì again, tức là cái chất xám đấy ở Việt Nam mình cũng còn rất là nhiều. Thì việc mà một công ty local có thể tự build lên, hoặc là một công ty global có thể về đây để set up ra, thì nó đều giúp ích cho thị trường. Tại vì nó sẽ giúp ích câu chuyện là training, giúp ích cho câu chuyện là cho các bạn cơ hội để các bạn được tiếp xúc những chuyện đó. Và đặc biệt là digital thì thực ra là về mặt population mình cũng đã đu digital rồi. Tức là những cái sản phẩm như Google, như YouTube, như Facebook này nọ đã được sử dụng hàng ngày rồi. Thì cái việc mà đưa ra những cái fintech, những cái startup, những cái ý tưởng mới thì nó cũng sẽ được chấp nhận dễ dàng rất nhiều. Tại vì nó đã quen thuộc, chứ nó không phải là giống như nước khác mà họ không có internet, họ không có người dân để đã sẵn điện thoại, đã sẵn những cái infrastructure. Thì bây giờ chỉ cần ý tưởng tốt, chỉ cần execution giỏi thì mình nghĩ là nó sẽ rất là nhiều cơ hội. Trước khi anh Hải An về và cùng các đồng nghiệp tổ chức sinh nhật 8 năm của Timo ấy, thì em vẫn còn một số các cái câu hỏi nhanh hỏi anh. Thì chúng ta có thể bắt đầu từ cái góc độ to hơn một tí là Việt Nam. Thì điều gì làm anh lạc quan hoặc hứng khởi về Việt Nam? Về sự sáng tạo. Khoảng thời gian làm việc ở Timo thì đã cho anh những cái nhận định gì mới về thế hệ trẻ ở Việt Nam? Nhận định là các bạn học rất là nhanh, các bạn có thể bắt kịp những cái công nghệ, những cái trend mà ngoài kia đang có. Thì điều gì khó khăn nhất khi mà lãnh đạo một công ty? Là mình phải xây dựng được cái principle để mà các bạn có thể dựa vào để các bạn tự xử lý hàng ngày, thay vì là lúc nào cũng phải đi hỏi mình. Nếu mà là anh có một bạn ứng viên apply vào Timo ấy, thì anh sẽ có 3 phẩm chất nào mà anh sẽ kiểm ứng ở ứng viên này? Đầu tiên nó là love the game you play, tức là cái cái motto của Timo hiện giờ. Tức là bạn phải passionate về những chuyện bạn đang làm. Thì đó là cái đầu tiên. Cái thứ hai là khả năng học hỏi, học một kiến thức mới, học một ngôn ngữ mới, học bất kỳ cái gì. Và cái thứ ba là câu chuyện là bạn thực sự phải integrity, tức là cái về mức độ chân thành, chân thật của bạn. Cũng là một người lãnh đạo của công ty ngân hàng, thì ngày chủ nhật sáng 10 giờ sáng thì anh sẽ làm gì?
10 giờ sáng thì thường là mình ngồi với hai đứa con gái của mình để làm một hoạt động gì đấy, có thể là ngồi công viên, có thể là cùng đọc sách, có thể là về quê để mà chơi cùng ông bà. Thời gian dành cho gia đình là ngày chủ nhật là dành cho gia đình. Còn không biết là anh nghĩ gì về ChatGPT? Mình nghĩ ChatGPT là sẽ mở ra một cái kỷ nguyên rất là khác về công nghệ, bởi vì bây giờ mọi người đều có thể access vào không phải chỉ là thông tin mà về những cái năng lực, đặc biệt là về viết, về phân tích, về tìm tòi dữ liệu. Thì quan trọng là bạn sẽ phải xài nó như thế nào. Rất cảm ơn anh Hải An. Một lần nữa là chúc mừng anh em Timo, hôm nay là ngày đủ 8 năm và là chúc cho anh em sẽ có một cái bước phát triển tiếp theo hứng khởi. Cảm ơn mọi người. Với hệ sinh thái chăm sóc sức khỏe toàn diện, GeoHealth tích hợp công nghệ tối ưu hóa trải nghiệm thăm khám từ trực tuyến đến trực tiếp, giúp khách hàng dễ dàng tiếp cận dịch vụ chất lượng với chi phí hợp lý. Phòng khám thông minh GeoHealth sở hữu đầy đủ năng lực của một phòng khám đa khoa với đội ngũ bác sĩ giỏi và trang thiết bị hiện đại, mang đến trải nghiệm chăm sóc sức khỏe ưu việt. GeoHealth đang tiến gần với mục tiêu mở rộng hệ thống phòng khám toàn quốc với số vốn đầu tư lên đến 20 triệu đô từ vòng gọi vốn Series B.